Xin chào các bạn, mời các bạn đến với khóa học đầu tiên thì làm sao để xây dựng một cửa hàng online thành công mà không chịu rất nhiều tiền trong các doanh nghiệp truyền thống với ngân sách từ $100 trở lên. Thì hôm nay ta sẽ bắt đầu bằng việc là như này. Và chào các bạn, thì hôm nay mình sẽ để cho bạn cái này. Thì đầu tiên bạn sẽ cần để chú ý đến 3 điều mà bạn quan tâm và tiếp tục làm liên tục để có thể xây dựng một kênh online thành công trên mạng internet. Để trên gọi internet thì nhưng mà trước khi đưa vào thì mình sẽ giới thiệu với bạn về chi tiết về bạn ai và tại sao bạn nên nghe lời mình. Thứ nhất là mình là một nhà quảng cáo giúp doanh nghiệp quảng cáo giúp doanh nghiệp truyền thống chuyển vào hàng online, và đây là số tiền mình đã quảng cáo chi cho Google trên và YouTube. Đây là số tiền mà mình chi, và đây là chính cái blog mình chia sẻ kinh nghiệm của mình trong việc quảng cáo tôi chuyển đó cho thương mại điện tử, cửa hàng truyền thống. Ok, vâng, và bây giờ là chúng ta sẽ nói về cái cách làm, tức là các bạn cần làm để xây dựng một cửa hàng online thành công. Ở đây là đây chính là, và đây chính là những cái học mà mình rút ra trong suốt 3 năm mà mình làm quảng cáo cho các doanh nghiệp. Mà ok các bạn nhé, thì đầu tiên bạn sẽ bắt đầu lại từ đầu. Có 3 điều mà bạn cần phải chú ý và làm liên tục để có một cửa hàng online thành công thì bạn muốn có điều này. Thứ nhất đó chính là sản phẩm. Bạn biết đấy, sản phẩm chiếm, có một câu nói rất nổi tiếng rằng là sản phẩm chiếm 15% của thành công bất cứ chiến dịch marketing nào. Bởi vì tại sao? Bởi vì sản phẩm tốt sẽ giúp bạn tiết kiệm thời gian, tiết kiệm chi phí việc marketing, cũng sẽ là cách giúp bạn cho bán hàng sản phẩm, có thể khuyên những khách hàng chia sẻ, giới thiệu, chuyển miệng cho bạn bè người thân của họ. Do đó sản phẩm tốt chính là điều cần tiên quyết thành công đầu tiên. 5% còn lại sẽ phụ vào bạn marketing như thế nào. Thì để mình thì chuyên là người sẽ giúp các doanh nghiệp truyền thống chuyển lên online, cho nên mình sẽ giúp các doanh nghiệp mà bán sản phẩm ngay từ quốc gia đó chuyển lên online, hoặc là các bạn nhập khẩu về chuyển lên online. Còn các sản còn đối với dropshipping thì mình chưa làm dropshipping bao giờ, cho nên là bạn có thể tìm khi mà trong video bên dưới sẽ có cách để dẫn với các bạn làm dropshipping cho các sản phẩm này ở video bên dưới nhé. Vì sản phẩm ấy thì bạn có thể chọn theo những cách khác nhau. Thì bây giờ mình muốn nói rằng là bạn phải chọn được sản phẩm rất nhiều cách khác nhau. Ví dụ bạn phải chọn làm thế nào để thì bạn phải nghiên cứu về target, xây dựng một cái bộ này, những mục tiêu và giúp khách hàng chọn sản phẩm phù hợp với nhu cầu và sở thích, những hành vi tìm kiếm sản phẩm của họ trên các kênh về Google như mạng xã hội như Facebook và Instagram. Thứ hai chỉ là các bạn cần phải có một cái gọi là store, một cái cửa hàng để giúp bạn tăng thể chuyển đổi trên website, bởi vì khách hàng sẽ thích thú việc là vào website thì bạn hoàn toàn có thể tiếp thị lại cho họ nữa. Bạn có thể bán hàng cho họ trên website, mà khi họ rời đi, tức là thực chất là sẽ có thể 75% khách hàng sẽ không mua, sẽ rời đi và không bao giờ quay lại website nữa, thì bạn sẽ tiếp thị lại cho họ trên mạng internet. Bạn sẽ có thể tiếp thị với họ trên internet và bạn sẽ bán được hàng. Đấy, thì bạn sẽ bán được hàng rất là số lượng hàng rất là lớn. Thứ ba chính là bạn một cái data của khách hàng, tức là data này tức là bạn phải mang sản phẩm đến cho khách hàng của bạn, đồng thời trong quá trình đó thì bạn sẽ dùng các công cụ để có thể thu được data của khách hàng bằng. Đầu tiên thì bạn sẽ cần phải có đến free traffic hoặc paid traffic để có thể thu được lead, hoặc là để có thể thu được lead từ những khách hàng tiềm năng, hoặc cho chuyển từ những khách hàng tiềm năng này thành lead và sale trong tương lai. Và bây giờ mình sẽ biết phần tiếp theo đó là thế nào để chọn được một cái nền tảng e-commerce phù hợp, e-commerce platform phù hợp cho cái nền tảng của bạn. Bây giờ cho cửa hàng online của bạn thì có rất nhiều cái nền tảng online trên mạng ấy, thì bạn có thể ví dụ như là Shopify, e-commerce, rồi Equip, rồi là như là Badecart, OpenCart,
hoặc big e-commerce thì mình sẽ không đi sâu vào việc so sánh như này. Cứ như các bạn tìm thấy cái quả tìm kiếm như là Shopify vs WooCommerce này, WooCommerce xuống Shopify và lợi ích của nó, thì mình không làm để chúng ở đây, bởi vì trong 3 năm trời đến đấy thì hầu các cái sản phẩm của mình ấy, thì các bạn nhìn thấy ở trong website này thì đều là dùng WooCommerce cộng với lại WooCommerce và WordPress đó. Thì mới hết thì mình đều làm dùng cái này cả, cho nên là mình cũng không đưa ra các lý do là bạn nên chọn WooCommerce hay chọn Shopify, so sánh như thế nào cho hợp lý hơn. Tất cả đều dựa trên kinh nghiệm của mình hướng dẫn các bạn, bởi vì là nó là hãng miễn phí và mình đã làm với nó trong vòng 3 năm rồi. Ok, thì nhưng mà để chọn được một cái gọi là host WooCommerce cộng với WordPress thì bạn sẽ cần phải chọn mua hosting. Thì có rất nhiều người đang không biết là sẽ đặt câu hỏi, bạn hay gọi là không biết có nên mua sản phẩm đắt tiền, hosting đắt tiền như là WooCommerce hosting hoặc là WordPress hosting hay không. Nhưng mà bạn tìm trên mạng gọi là WooCommerce hosting, đúng không? Đó, WooCommerce. Đấy, hoặc là tìm các WooCommerce hosting này, bạn đã hosting cập nhật gọi là WordPress hosting đó. Thì rất nhiều là cái hosting này, thì tuy nhiên chúng ta sẽ không nói về các thị trường này ở đây, bởi vì chúng ta sẽ lựa chọn theo cách khác, theo cách thích của mình. Đó là nếu như bạn một doanh nghiệp và bán sản phẩm tiêu dùng ấy, và sản phẩm tiêu dùng như là về đồ gia dụng ấy, đồ gia dụng kiểu, hoặc là theo hình dropshipping, bạn nên chọn các nền tảng thương mại điện tử Shopify hoặc là chọn hosting giá đắt tiền, bởi vì nó sẽ giúp cho bạn review nền tảng tốt hơn và bán số lượng hàng hóa lớn hơn. Và để bán được số lượng hàng hóa lớn hơn thì bạn cần phải có một kho lớn, một cửa hàng lớn để chứa được sản phẩm, để có thu hút được nhiều khách hàng hơn, và bán được nhiều đơn hàng hơn, chẳng hạn như Liquid Web chẳng hạn, thì bạn sẽ cần phải chọn lựa gì đó. Chẳng như Liquid Web này, bạn sẽ phải chọn là Liquid Web hoặc là House hoặc Liquid Web, bởi vì nó sẽ giúp bạn bán hàng hiệu quả hơn với tốc độ xử lý 500 đơn hàng một giờ. Còn mình thì dùng 3 năm nay thì mình đều dùng Hot, cho nên mình sẽ hướng dẫn các bạn cách để mua domain như là sử dụng một. Thì về cách mua domain ý, thì bạn chỉ cần là đợi hai điều, đó là dễ nhớ, dễ hiểu và domain này là nên theo đuổi cái license hoặc là brand name, rồi là dễ nhất để các bạn có thể tìm được sản phẩm của mình, một cái tên thương hiệu của mình đó. Của bên thế chính là cách mà mình làm domain cho này, thì hầu hết cả domain đều là như vậy, nó rất là dễ hiểu. Và hoặc là bây giờ mình sẽ hướng dẫn các bạn là cách là mua hosting ở trên Host. Thì bạn có thể bấm vào cái link bên dưới này để mua hosting nha, mua hosting của mình, video hosting của mình nha. Bạn thì truy cập vào đấy, hoặc là vào blog mình cũng có giới thiệu về họ hot này.
Đó thì đây chính là bài mình đã chia sẻ về hosting ấy. Thì nó sẽ như thế này, là đây là cái hosting của mình đã làm trên ấy đấy, chỉ làm các hosting mà mình đã làm. Đây chính là kết quả mình được trên dùng hosting của Hot. Rồi đấy, và đây chính là hot rồi mình muốn làm ấy, thì bạn sẽ có thể về hot đó, thì bạn sẽ làm như thế này. Đúng, với cái gói này thì bạn có thể dùng cái gói mà server hosting này, thường thì chính là cách mình gọi là server hosting. Với sản phẩm mà không cần viết phải đắt tiền ấy, sản phẩm như thế này bạn không cần viết phải đắt tiền ấy, mua hàng sản phẩm đắt tiền, dù bạn sản phẩm chỉ tiền vài chục triệu trở lên ấy, thì bạn không cần phải mua quá nhiều, không phải mua hosting đắt tiền để làm gì, bởi vì chúng không cần thiết, về cho cuộc sống, cho cái của bạn, cho cái của bạn, bởi vì nó đang thật, mặc dù là mình là người sản xuất ra sản phẩm, tức là mình là người tiếp thị cho cái hosting đắt tiền như này, như là Liquid Web này, Bluehost, thì nhưng mà đó là điều mình không, nhưng mà mình cảm thấy rằng là không cần thiết lắm. Nếu bạn sản phẩm giá cao và mới bắt đầu bán những cách bạn thấp thì bạn có thể chọn hosting có hot, với nó có thể xử lý với cho bạn nhiều file đơn hàng, hoặc là chỉ là những lead để liên hệ thôi, thì đó chỉ là điều mình cần làm. Ok, và đây chính là cách mà bạn sẽ cho bạn là chọn hosting. Thì bạn có thể với đầu thì bạn nên chọn là có thể chọn gói primary này, như giá hoặc là versatile professional này. Thì nếu mà chọn nếu mà lựa chọn này để mà làm có thể lâu dài trong thời gian ngắn thì bạn nên chọn là gói professional này. Đầu tiên bạn chọn domain, ví dụ bạn nó chọn bạn chọn gọi là bạn chọn domain, ví dụ như là trường kho, trường bán đồ dùng nhà bếp chẳng hạn. Đó, bạn sẽ chọn là click working. Ví dụ ô sản phẩm này đã có hạn rồi, hết hạn rồi, đúng rồi, bạn có thể đấy, bạn có thể chọn mua domain sẵn hoặc là sẽ transfer domain về từ một nhà cung cấp khác. Đó, bạn có thể chọn transfer domain từ nhà cung cấp khác, hoặc là tôi sẽ sử dụng domain của một người khác. Đây mình có cái domain này chẳng. Đây, và đây chính là bạn sẽ chọn mức giá là tầm đấy như thế này. Đấy, đây chính là mức chọn giá của nó, thì bạn đã có cái này rồi đấy. Thì với hosting ấy thì mình sẽ lựa chọn ví dụ như các bạn ở Mỹ thì ở Mexico thì mình có thể chọn khu vực ở Los Angeles sẽ là data tốt nhất, data tốt nhất. Thứ hai thì bạn sẽ chọn ở châu Âu thì bạn sẽ chọn ví dụ Amsterdam nếu bạn ở châu Âu, và nếu bạn ở Singapore thì bạn có thể chọn châu Á bạn chọn Singapore, hoặc là Hồng Kông là lựa chọn tốt nhất. Đối với mình thì thường thì nếu các bạn chọn ở Mỹ bạn sẽ chọn Los Angeles. Đó, đây chính là về tính cả tiền hosting, cả tên miền. Nếu bạn chưa có tên miền thì bạn có thể xóa tên miền đi. Đây chính là giá mà bạn cần. Bạn có thể chọn là 12 tháng. Đây, giá 12 tháng.
Bạn có thể chọn coupon mà bạn đã cần. Coupon có thể có coupon hoặc là không, bạn có thể ấn check out luôn, đấy rồi bạn thể điền các thông tin check out về tên họ, bên quê, thông tin đầy đủ của bạn ở bên dưới này, ok, và hoàn thành đơn hàng. Và bây giờ là mình sẽ hướng dẫn các bạn là sau khi làm trong cái này thì bạn có thể bạn sẽ nhận được một email để vào, bạn sẽ cần một email, bạn email để nhờ vào, như lần này bạn vào email để bạn gõ này nhận là thông tin. Ok. Đây, và đây là chính là cái account của bạn sẽ nhận được sau khi học cái này. Đó, đấy chính là account của bạn sẽ nhận được. Đấy chính là account của mình sẽ dùng hosting này. Đó, hosting đây là hosting từ 2018, còn bây giờ thì cái hosting này đã dùng những đã khác rồi. Bây giờ chúng ta sẽ đăng nhập vào để cài đặt những cái WordPress nhé. Đây chính là hosting và dùng cái này. Tất nhiên là bạn có thể, nếu bạn đăng ký rồi thì bạn có thể dùng cái hosting này. Ví dụ như bạn đã biết là có một cái tên miền vào rồi đăng ký miền thì bạn sẽ phải cần tập trung vào, ví dụ như bạn phạm đậu.com này, nhưng mà sẽ có được cái chữ cBanner ở đây. Đấy là đó, đấy trong trường hợp bạn có tên miền vào đấy, nhưng mà hiện tại thì cái tên miền này đã hết hạn rồi. Và dạng như thường thì mình sẽ dùng cái từ tên miền khác nào vào đây, đó là Katka là Katka. Ok, bây giờ bạn sẽ đăng nhập vào đây và bạn cài đặt. Thì đây chính là cái giao diện chỉ có hot dựa trên cái nền tảng cBanner. Thì bạn nhớ là cái cBanner này thì nó có một cái ưu điểm, cái thời điểm đó chính là cái inode nó rất là cái inode sẽ là giới hạn, chỉ có 500.000 thôi. Và nếu bạn dùng, nếu mà bạn càng nhiều hot thì bạn nên mua cái hot của mà chưa direct admin. Đây, nếu dùng cái direct admin này thì sẽ không bao giờ nắng về cái chuyện là nó trong cái chuyện là bị hạn chế nốt. Tuy nhiên vì mọi người thì sử dụng mà khoảng độ 2 đến 3 hot, 2 bạn website chỉ hot thôi, cho nên cũng quan trọng cái này lắm, cái này rõ lắm. Bây giờ ta sẽ tập trung vào vấn đề đây, đó chính là vào phần WordPress này. Bạn sẽ cài một WordPress một cách đơn giản nhất nó có thể, mà không cần phải có kỳ thị công nghệ nào. Bây giờ là sẽ tập vào đây, ví dụ đây bạn sẽ có này, bạn sẽ cài Instagram, bạn sẽ chọn nó. Nếu bạn đã mua hosting rồi thì bạn có thể thêm cái miền, nhưng bây giờ nếu giả sử đây sẽ đi ra đi cho rồi còn gì. Và đây chính là cái lựa chọn này, đây là lựa chọn nó dinh. Nếu bạn chưa có nền bạn có thêm miền như thế này, ok, và thêm tên miền vào đây. Thật sự bạn muốn thêm tên miền, bạn transfer tên miền vào đây thì bạn có thể lựa chọn như thế này. Sau khi bạn đã thêm tên miền, mua tên miền là một chỗ, bạn có thể mua ở Namecheap hoặc là mua ở bất cứ đâu mà bạn cần. Thường thì mình sẽ mua ở Limsino hoặc là mua ở tận Bobul. Đấy chính là tên miền. Ở đây bạn có thể bấm vào đây chọn arrow lên bên. Nếu bạn muốn có một tên miền đó thì bạn sẽ có thể bấm ví dụ như đó, và bấm hai cái từ này là xong. Nếu có nhu cầu ví dụ như bạn sử dụng cái chữ đồ gỗ Hoàng gia .com, có thể ấn một cái add bên và tìm ra một cái bạn bấm vào đây, thế là xong, nó sẽ tự ra được mà bạn có thể add một tên miền ở trong sản phẩm này rồi. Còn bây giờ là chờ thôi. Đấy là trong trường hợp mà bạn add tên miền bên ngoài. Còn nếu mà không thì bạn sẽ tìm cách add tên miền sau. Thường thì mình sẽ đề nghị bạn nên là mua một cái tên miền
một cái tên miền ở bên ngoài, thực ra tôi không có rất nhiều chi phí. Bạn mua bot bull nó rất là rẻ, việc mua ở đây chẳng như là bot bull này, như bạn mua đó tên miền là bot bull thì giá nó cũng rẻ, nó không đắt. Đó, bot bull thì bạn mua tên miền nó chỉ có tầm ví dụ như là về đó, một tên miền chỉ rơi khoảng tầm một tên miền sẽ khoảng 4,15 đô la một năm chỉ đi tên miền, như vậy nó không đắt lắm. Chỉ cho nên là hầu hết nó tặng free tên miền cũng không quan trọng lắm đâu. Đó, tên miền rất là rẻ, sẽ đưa trong tài khoản đăng ký lần đầu. Đó, với tên miền này đã được mọi cách, bạn bấm vào đây thì tất nhiên là tên miền này nó chưa chọn về, nhưng mà chọn về thì đây là mình sẽ chọn một tên miền đã chọn về, mình cài đặt nhá. Đây mình sẽ bấm vào đây, sẽ chọn là install now, chọn nền tảng này và chọn một cái tên miền như là đây, một tên miền mà chưa cài đặt bao giờ. Ở đây đó chính là tên miền này, đấy đó chính là mỗi bên này. Bạn sẽ chọn là tên, ví dụ tên của tên miền này, ví dụ là blog này. Đấy. Đây ví dụ như là về tới này, bạn sẽ chọn là đây là tên miền, vì admin bạn có thể lựa chọn tùy ra sao cho nó dễ nhớ được. Ví dụ trong để cho nó tự sâu ra một cái tên miền đó. Đó, đấy tên miền như này. Đấy. Bạn sẽ chọn một cái tên miền đây, một trong cái chọn một tên miền, một cái thêm tự chọn, cái tùy chọn ở đây mình đã chọn cái này. Lý do tại sao mình không nên chọn này, bởi vì này tiết kiệm tiền cho bạn. Nếu mà bạn thì chi phí bạn chỉ 135 thôi, còn nếu bạn chọn tên miền, nếu bạn chọn cái WordPress hosting hay là họ và là WooCommerce hosting thì bạn sẽ tốn rất nhiều tiền, và là bạn sẽ phải tặng một cái tên miền là tương đối bé. Thì ở đây đấy là trong trường hợp như thế này, nếu bạn không đây ok. Install nào, chọn STS này, bỏ VB để đi. Đó, chọn lựa chọn nền tảng viết một cái tagline ở đây, ví dụ như xem đấy, mật khẩu chọn như thế này, tên miền thì có thể chọn bất cứ tên miền nào được. Chọn một thêm tùy chọn sẵn đó, hoặc có thể bấm chọn tên này bên này và cài đặt. Rồi bây giờ bạn sẽ bấm vào trong này để lựa chọn và cài đặt một cái WordPress hosting.
Rồi ta sẽ bắt đầu cài đặt cái quan trọng. Đấy, hai cái bạn sẽ chọn là những cái hosting quan trọng. Tất nhiên rồi, đây chính là đó. Bạn sẽ cần cái những plugin này là Google Merge này, Google Stamp, Google Analytics này, Galaxy Editor, Remarketing, Zoom plugin, Google Merge Active Review, MyTeam from Google Merge. Đó. Đó chính là những cái mình lựa chọn các bạn cái hot như thế này. Bạn sẽ cài đặt tiếp theo thì bạn sẽ cài đặt một cái plugin rất quan trọng, đó chính là về Google Merge. Và search đây, bạn sẽ ấn install now. Để mà làm được cái hosting này sẽ phải cần một khoảng thời gian rất là dài. Thì tất nhiên là nếu bạn này làm trong cái kỹ thuật này thì giờ mình ấy, thì bạn có thể xem cái video và làm theo thì chỉ mất một thời gian rất là ngắn đấy để tất cả các plugin và hiệu quả. Thế nhưng mà để làm cho nó hiệu quả thì sẽ là một quá trình rất là lâu dài, là phải làm liên tục. Chọn tiếp. Bạn sẽ bắt đầu làm theo cách là để cài đặt một cái hỗ trợ làm cái cài đặt của mới. Đấy, bạn sẽ ra địa chỉ, ví dụ như là địa chỉ của mình ở 11 không cơ này, đấy chính là địa chỉ của mình này. Ok, và đây thành phố chính là Hà Nội City. Of course, có thể chọn nữa là ấy. Tôi cài đặt được cái này cho khách hàng. Nếu bạn là còn không mình sẽ continue. Ok, ấn con không sao đâu. Bạn sẽ chọn một cái nền tảng mà bạn nên chọn. Ví dụ bạn chọn là fashion này, có thể chọn fashion. Chọn là về nội thất. Nội thất hoặc health beauty. Chọn một cái, có thể chọn bất kỳ cái, cũng chọn nhiều cái là được. Nếu mà bạn chọn nhiều cũng được. Vậy thì mình làm nội thất thì mình sẽ chọn nội thất thôi. Mình sẽ chọn là cái home, luxury và garden. Ấn continue. Thì chỉ cần nó là physical product, hoặc là chọn cả hai. Đó, sản phẩm nào có thể làm xuống. Đối với khách hàng các sản phẩm này membership dành cho chỉ dành cho những người xây dựng một hệ thống membership sản phẩm về giáo dục là chính. Đó. Và thứ hai, booking để cho những người hàng khách sạn.
bạn sẽ bấm continue. Và sản phẩm thực để trên này thì bạn nên chọn là 1%, chúng ta không cần nhiều như vậy đâu. Nếu mà chọn sản phẩm thì chúng ta sẽ chọn sản phẩm như thế này nhiều nhất. Mình sẽ chọn là no, thì nếu bạn chưa bán sản phẩm này ở đâu bất kỳ đâu, hoặc là trên nền tảng khác như là về Shopify hoặc là về Grid hoặc là 3D Earning Card thì có thể chọn như này. Thường thì mọi người sẽ không có hoặc là một sản phẩm khác để bớt với Bookmart để nhập store đấy, hoặc là nếu bạn có một cửa hàng ní thì bạn có thể bấm vào đây đó, và xong sẽ bạn muốn hiện tại doanh thu của bạn là gì thì bạn có thể chọn cái doanh thu ở đây, doanh thu để họ hỗ trợ bạn, không thì mình có thể chọn không thì mình bắt đầu. Bạn có thể chọn như này rồi thì bạn sẽ chọn hai cái ý quan trọng nhất, blogging quan trọng nhất này, còn đây drive sale reward không cần quan tâm lắm. Ấn vào đây phải chọn continue. Và sau đấy chờ thôi. Tiếp theo bạn có thể chọn thêm mà bạn cần thiết thì thêm gì bạn có thể đi mua đấy, thì hoặc là chọn thêm của ngay chính xác của bên này thì dùng của WooCommerce là hiệu quả, bạn có thể dùng store phone hoặc là bất cứ thêm mà nào mà bạn cần đó. Có thể chọn là thế này. Trường hợp là thực ra cũng không cần thiết phải chọn cái này đâu, bởi vì cái này nó sẽ khiến cho bạn không cần thiết. Và sau này mình sẽ cài một cái ứng dụng đó là về Google Analytics, cho nên mình sẽ chọn là no, thành không cần thiết để chọn cái mức độ Jetpack này, vì nó sẽ làm cho lạm website bị lạm hơn rất là nhiều. Ok, đầu tiên sau đó bạn sẽ làm công việc đó là bạn thêm một sản phẩm vào đây, thì có thể là thêm một cái thủ công này, nhập từ một nền tảng khác này, hoặc là qua một cái một file CSV, hoặc là chuyển từ một cửa hàng khác, thì mình sẽ chọn ở đây. Đây chỉ là cách làm một sản phẩm này, đó chính là hướng dẫn của họ. Ok, đó chính là sản phẩm này. Thì tất nhiên mọi người sẽ làm như thế này, như sao mọi người sẽ như thế này. Đây mình sẽ viết một sản phẩm đây, tôi sẽ lựa chọn đầu tiên thì cách làm nó sẽ là như thế này. Bạn sẽ viết một cái tên sản phẩm vào đây, ví dụ là ABC ở đây, ví dụ là cái sốt. Nhưng mà cái thứ nhất là để các bạn có thể hiểu được làm ấy, thì mình sẽ diễn cho các là tức là mình sẽ cách thông minh ấy nhất để bạn có thể là, tất nhiên bạn sẽ xem trên mạng thì mình sẽ thấy bạn là bạn phải làm những kiểu như thế này bạn sẽ phải là viết là thông tin trên mô tả vào đây, production vào đây, như bạn sẽ phải viết là mô tả sản phẩm product description vào đây. Nhưng mình sẽ không để ý bạn làm như vậy, mình sẽ không bảo bạn làm như vậy. Bởi vì sao? Bởi vì nó thực sự nó cũng không dễ lắm. Bây giờ bạn sẽ học cách là làm một cái sản phẩm mà nó đã thành công rồi, thì là chỉ là như thế này. Bạn sẽ tìm bạn làm thông minh nhất, bởi vì là nếu mà bạn làm theo kiểu là những cái gì mô tả trên mạng thì chắc chắn là không có hiệu quả, và bạn không biết là sản phẩm mình có chuẩn SEO hay không, mô tả chuẩn SEO hay không. Do đó bạn sẽ tìm sản phẩm mà ví dụ như ở Việt Nam mình sẽ chọn sản phẩm như thế này. Đấy, thì để cho bạn làm việc đó, thì đấy là cách làm mọi người sẽ làm.
bạn sẽ học cách để mà mình làm. Thì đấy, ví dụ như đây là tên sản phẩm này, mô tả sản phẩm này, giá sản phẩm này, mô tả nhanh, add vào cửa hàng đó. Đấy, đây chính là video sản phẩm đó, nó sẽ hiển thị video sản phẩm review này đó. Rồi kích cỡ, thông tin sản phẩm vào đây. Thì tất nhiên là bạn có thể lên Amazon này. Đấy, Amazon nó sẽ có những sản phẩm như thế này, bạn sẽ học cách là làm sản phẩm ở đây. Bạn sẽ học cách là xem những sản phẩm là bán chạy như thế này, bạn sẽ viết các cái y chang cái mô tả sản phẩm như trên những cái này của họ. Rồi cái sản phẩm này bán với giá 25,9 này và có rất nhiều rating, bạn sẽ học cách là viết các sản phẩm như thế này ở đây với họ. Nhưng đừng copy nhá, bạn sẽ học cách viết các sản phẩm như thế y chang như thế của họ. Này của những sản phẩm trên Amazon này, trên Shopify này. Đấy, sau đó bạn sẽ viết mô tả sản phẩm y chang của những người thành công này. Bạn sẽ viết là bạn phải viết dài hơn thông tin, đây chỉ là về thông số kỹ thuật này. Bạn sẽ viết thông tin dài hơn này, đấy, có rồi thông số kỹ thuật, thông tin sản phẩm, có tên video sản phẩm ở đây. Đấy đó, đấy, thông tin quan trọng của sản phẩm. Và bên dưới thì bạn sẽ để bên dưới thì bạn, đây là cách tốt nhất để có thể làm, bởi vì bạn sẽ biết được những sản phẩm nào, cách làm cái mô tả là sản phẩm nào của khách có hiệu quả hơn. Chứ nếu mà bạn đi theo kiểu là bạn viết sản phẩm đây, bạn sẽ viết là cái sản phẩm đấy, nhưng mà để cho mình sẽ hướng dẫn các bạn cách làm. Tất nhiên là đây là mình copy nha, bởi vì mình không nghĩ là cái tưởng gì sẽ chỉ copy này, mình chọn đây là giả phụ là như vậy thôi. Ví dụ như là bạn có thể chọn, còn bạn có thể chọn thì bạn đấy, thì bạn làm việc nhận đấy. Ví dụ bạn sẽ mô tả sản phẩm này, sản phẩm này bán rất chạy luôn. Ví dụ hàng người ta bán nội thất mà, thì sẽ bấm vào sản phẩm này, đây là cái mô tả sản phẩm của họ, bạn sẽ mô tả sản phẩm y chang như thế này cho mình. Bởi vì cái này có nhiều rating này và bán sản phẩm là bán được rất nhiều đơn hàng như này thì chắc chắn nó sẽ hiệu quả rất là nhiều. Ok, thì bạn sẽ, đây là nó mô tả những sản phẩm, thì mô tả dài thì ta sẽ viết ở đây. Đây chỉ mô tả dài, ta có thể làm cái cách này như thế này, bạn sẽ viết một bấm sản phẩm vào đây và bạn sẽ làm cái kiểu như thế này đó. Đấy là các bạn đừng nên copy của mình nha, bởi vì là ở đây là chỉ là làm hướng dẫn các bạn thôi, chứ còn nếu bạn sẽ tự viết là chứ không nên copy sản phẩm. Là bạn sẽ nhấn chọn về đây, bạn sẽ nhấn là thêm media ở đây. Đây là chỉ là bạn có thể ấn thêm ảnh vào đây, ví dụ như là đây là vì mình không bán sản phẩm này, nhưng mà mình sẽ đăng người bán sản phẩm, ví dụ như sản phẩm về đồ gỗ này, giải nội thất này, ví dụ mình sẽ chọn sản phẩm gì. Ok đó, rất nhiều ý tưởng đây, và đây là giá này, có rất nhiều ý tưởng để bạn có thể làm được sản phẩm này. Vì có thể bạn có thể lấy ảnh chụp trên mạng, ảnh mà bạn chụp ấy thì bạn lấy ở trên ảnh và chụp vào đây, rồi bạn sẽ cắm vào máy tính và bạn làm. Thì đây chỉ mô tả sản phẩm này, và đây là giá.
để lại để chỉ minh họa thôi nhé, các bạn đừng nghĩ rằng là mình đây, mèo gì ấy